Có một khán giả không mời mà đến. Có nắm lịch anh. Hả? Có lịch trên fanpage á. Có lịch trên fanpage đi. Dạ chào quý bà cô chú. Không có tử tế gì, qua đây để bào YouTube thôi đó bà con. Chưa có bào nha. Chưa có quay clip nào luôn, em đang coi chương trình. Đúng rồi. Dạ, Khương Dừa thì rất là thích mấy cái chương trình dạng quê hương vậy nè. Dạ, mà trước Khương Dừa có làm việc với lại cô Bạch Tuyết nữa trong chương trình Đường Đến Danh Ca Cổ. Mà Khương Dừa thấy cái danh sách nhân vật của anh Coleman là nói chung là toàn là tuổi thơ của mình không á. Ví dụ như là anh Ngọc Sơn, anh Đình Văn, rồi chị Thanh Hằng. Mấy anh chị đó giờ mình phải kêu đáng lẽ kêu bằng chú ha. Nhưng mà họ trẻ hoài, trẻ kêu bằng anh. Anh Đình Văn này 6 mấy, vẫn rất trẻ. Hồi nhỏ xíu là mình coi, hồi mình ở tuồng tắm mưa là mình đã coi Mưa Bụi rồi đó. Bây giờ mình mặc quần mình không còn ở chỗ, mình vẫn còn coi. Rất là thích những cái nhân vật này, cho nên là Khương Dừa sẽ đu suốt từ đây tới 15 tay để coi. Nói chung rất là thích. Với lại coi quay chia sẻ để truyền thông dùm chương trình. Hy vọng là quý bà cô chú anh chị ủng hộ chương trình, làm một chương trình rất là cực. Không có mướn nha. Dạ, không có tiền thuê nha, không có tiền thuê. Dạ. Bây giờ mà ai mà nhờ Khương Dừa mà truyền thông hay là gì PR ủng là tốn tiền lắm nha bà con. Một lông luôn rồi. Dạ đó, một lông luôn. Không, miếng này ngon lắm, miếng này ngon. Miếng này ngon. Đó, kế bên Khương Dừa là bà Ngân đó, bà đó. Đội ngũ để truyền thông quá. Nguyên đội ngũ truyền thông cho kênh Khương Dừa đang đổ bộ qua đây. Bà con cô bác, kể từ dịch tới giờ là hôm nay mới trở lại được phim trường á, rất là cảm xúc luôn á. Để tôi cầm cho. Đâu cần đưa lên về che cái lỗ mũi đâu rồi, ok. Hôm nay mới trở lại được phim trường á, mới có cảm giác phim trường, còn bữa giờ quay mấy show nhỏ không tội nghiệp luôn. Hy vọng là dịch cứ qua luôn hẳn luôn để trở lại làm những show quý bà cô chú anh chị, để cho quý bà cô chú. Sắp tới là show gì nè? Giới thiệu luôn. Giới thiệu luôn hả? Nhá hàng cho bà con biết sắp tới là Khương Dừa sẽ trở lại. Dạ. Mà sắp tới thì Khương Dừa sẽ trở lại với cái show mà cũng gắn liền với tên tuổi của công ty. Đó. Dạ, Khương Dừa nữa. Khương Dừa cũng có làm trong đó. Anh Coleman là tổng đạo diễn. Đó là chương trình Thách Thức Kinh Hài quý bà cô chú anh chị. Dạ. Dạ chị. Dạ, chào cô. Hy vọng là quý bà cô chú anh chị sẽ ủng hộ. Thông tin thì chuẩn bị chia sẻ, thông tin casting chuẩn bị chia sẻ. Dạ. Nhưng mà trước tiên thì quý bà cô chú anh chị sẽ xem chương trình Dấu Ấn Huyền Thoại phát sóng vào tháng 5 nha. Dạ, đây là một chương trình Khương Dừa. Bữa giờ Khương Dừa cũng rất là chờ đợi. Dạ. Nên Thách Thức Danh Hài sắp trở lại. Dạ. Đó rồi nha. Ôi đó thấy chưa? Nó dẫn cô đi nữa chứ không. Tháng 5 là ngày mười mấy tháng 5 anh? Mười mấy tháng 5 phát à? Mười mấy tháng 5 phát à? 12 tháng 5. Chính xác là 12 tháng 5. 12 tháng 5 nha quý bà cô chú anh chị. Hy vọng là quý bà cô chú anh chị sẽ ủng hộ. Còn 18 tháng 4 này là show Bữa Ngon Nhớ Đời. Dạ. Trên HTV7. Rồi. Dạ, nhiều số. Bây giờ là anh em không đi suốt luôn, mình anh Coleman dẫn mịt không. Dạ rồi. Khói luôn rồi. Thôi sắp tới giờ làm việc rồi nghe. Rồi, thôi cầm cái đường kia đi. Cầm tí Cường. Thấy anh nói hay không? Anh Khánh đâu rồi? Anh nói y như trong kinh. Là cái bục này. Đúng rồi. Mình nó không tách cơ, nó không tách cốt được. Thì hôm qua em cũng bị dắt. Hả? Cái miếng màu trắng đó thành đồ dở lên hết. Đây cho lau sân khấu làm cái lau thôi chị. Cho anh Điền với cô Bạch Tuyết là ổn định cái mình lau cái tàu anh. Mình hỏi anh vô là anh vô phần này luôn nha. Theo khán giả trước khi đến với mẹ gì đặc sắc gì luôn nha. Cái giới thiệu nhân vật này thì mình quay sau. Rồi anh vô phần này luôn, xong anh hỏi 2 câu, xong rồi hỏi câu cơ duyên với lại câu cải lương chi bảo. Hỏi xong câu cải lương chi bảo á, thì sẽ có cái phần dẫn là bây giờ chúng ta sẽ cùng xem lại một vài hình ảnh nghệ sĩ như Bạch Tuyết của những năm đầu sự nghiệp, thì em sẽ chiếu 3 tấm hình. Ví dụ từng tấm á, ví dụ chiếu giờ tấm này thì anh hỏi cho cô tương tác, anh hỏi là tấm này là lúc đó là chị mấy tuổi, chị bao nhiêu tuổi, sự kiện gì chị nhớ không? Đây nó sẽ có, em sẽ chiếu thì lần lượt, ví dụ chiếu xong rồi tấm đó nói xong câu không, thiệt ra là em phải mặc đồ đẹp là tại vì mình đây là chương trình dành cho những cái nhân vật của mình. Chứ chương trình của mình thì thôi mình muốn ăn mặc làm sao cũng được.
Nay chương trình của chị rồi của các anh chị cho nên là em phải. Xin phép Điền nha. Dạ. Chị với lại quý vị khán giả, tụi mình vỗ tay cảm ơn ekip đã thay đổi em nha. Cảm ơn các bạn. Cuối cùng là cái người mà hưởng thụ lại dưới kia. Dạ. Dạ. Tại vì má Bảy á, phụ hát đó mới dạy bà Tuyết á, con hát hay là bởi vì có sự cảm xúc của khán giả. Con đang hát, con đang ngâm một câu, cái khán giả vỗ tay, cái câu thứ hai của con nó sẽ hay hơn. Dạ đúng rồi, mình khán giả đâu thể nào mà thưởng thức cái lưng của mình được. Có ngồi cho em bên này một xíu. Khi nào bắt đầu báo nha. Dạ, mình bắt đầu vô cái câu dẫn cái phần talk show luôn nha anh nha. Rồi. Rồi, máy chạy, khán giả ổn định, nghiêm túc giúp em, mình không sử dụng điện thoại nha ạ. Rồi, chuẩn bị 3, 2, 1, bắt đầu. Kính thưa quý vị khán giả, trước khi chúng ta đến với các cái tiết mục trình diễn vô cùng đặc sắc của Dấu ấn huyền thoại ngày hôm nay, thì chắc có lẽ quý vị và các bạn cùng với Colorman chúng ta ngược dòng quá khứ một chút xíu để lắng nghe những câu chuyện mà do chính nhân vật của chúng ta ngày hôm nay, đó là nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết, kể về cái chặng đường nghệ thuật 60 năm của chị, của cải lương chi bảo Bạch Tuyết. Dạ thưa chị, có thể nói thì nếu mà nói về chị, có lẽ là rất nhiều báo chí rồi các phương tiện truyền thông đại chúng cũng đã nói rất là nhiều và có rất nhiều thông tin. Tuy nhiên ngày hôm nay thì ngay trên sân khấu này thì em cũng rất mong là được lắng nghe trực tiếp từ chị, bởi vì giống như chị nói, cái cảm xúc mà trực tiếp bao giờ nó cũng ép phê hơn rất nhiều so với những cái gì mà mình được lắng nghe qua một người khác kể lại, hoặc là mình tìm hiểu qua một cái phương tiện nào đó thứ ba. Dạ thưa chị, thì em biết chị là đã đến với cái nghệ thuật nói chung và đến với cái cải lương nói riêng là từ lúc mà còn rất nhỏ. Thì chị có thể chia sẻ lại cái hành trình của chị từ lúc mà chị bắt đầu bén duyên với nghệ thuật như thế nào, và chị đã phải vượt qua nó như thế nào? Em tin chắc rằng là có rất nhiều khó khăn, thử thách. Dạ, xin kính chào quý vị. Dạ. Xin kính chào bà con quý vị. Rất là cảm ơn bạn. Và cái chương trình của bạn rất là ý nghĩa, tức là dấu ấn, tức là những cái gì mà để lại ấn tượng. Dạ. Và huyền thoại, tức là đã qua rồi mà khán giả vẫn còn thương, vẫn còn nhớ, và người ta cảm tưởng giống như là không có thật. Cho nên là khi mà quản lý nói cho bà Tuyết hay á, thì tôi nhận lời liền với một cái sự cảm ơn tận đáy lòng của Vũ Điền, của chương trình, cũng như của tất cả quý vị khán giả đã dành một cái tình cảm rất đặc biệt cho một người nghệ sĩ cải lương đã 77 tuổi. Cảm ơn. Tôi vào nghề sớm lắm mà rất là tình cờ. Tức là ngày đó là đi học ở trong trường nội trú mà mẹ mất sớm lúc 8 tuổi, rồi ba có mất sau, cho nên cái sự chăm chút cũng không có được như mọi người. Thì là ở trong nội trú đó có mấy người bạn là con của mấy bác mà đơn ca tài tử giỏi lắm á. Buổi Điền xin lỗi. Cái rồi chủ nhật thứ bảy không có ai rước về, mới nói là thôi về nhà tao đi, bà tao đờn với mày ca. Mà thật ra ở trong lớp thì mỗi lần về Việt văn thì thầy với lại mấy sơ đó là kêu lên ca cho cả lớp nghe, thì ngay lúc đó là cũng đang nổi tiếng rồi. Rồi chưa kể là những cái lúc mà Giáng sinh đó, thì là được làm thiên thần bay, rồi hát rồi viva viva sempre inete. Kính chúc mừng đến phú cao huy quyền, rất là thuộc thánh kinh. Xong cái mới đi theo bạn về, thì ngày đó là các bác mà giỏi mà làm cho Pháp á, thì cứ mỗi tuần thứ bảy chủ nhật cái là mặc áo dài, khăn đóng, rồi đàn măng sông, và rất nghiêm túc để mà ngồi đờn ca tài tử với nhau. Cái mấy bác biểu con ca đi, ca thử bài này coi. Xong cái đưa cái bài Ngựa Ô Nam đầu tiên, mà chắc có lẽ là thấm nhuần từ người nào không biết nữa. Nhưng mà mấy bác vừa đờn lần đầu tiên xong tới vừa đờn lần thứ nhì kia là bà Tuyết ca được, mà ca trúng liền à.
cái mấy bác đưa bài Lý Con Sáo, nó xong bảo đờn ca thì cũng đờn cái là ca trúng nhịp liền. Mấy bác nói ý cái con nhỏ này ngộ ghê vậy. Dạ. Thì nhưng mà bản thân thì Bạch Tuyết cũng biết sao, nhưng trong đó là có cô Bạch Huệ, có chú Tư Rộm là hề nổi danh lúc bấy giờ. Cái chú Tư Rộm có một người vợ là bà là cô Bạch Mai. Cái cô Bạch Mai nói để anh đưa cái con nhỏ này nó lên Đài Phát Thanh đi. Thì là có quen với lại chú Duy Chỗ là đờn tranh rất là xuất sắc. Thì chú nói tôi có một cái ban Duy Chỗ trên Đài Phát Thanh á, bây giờ là cứ 2 tuần là 1 tuần cải lương, tức là phát lần nửa tuần là nửa tiếng đồng hồ. Thì lần đầu tiên là lên đài, cái báo chí nói liền có một con chim lạ bay vào làng nghệ thuật. Thì nói chung là những cái sự việc như thế tiếp diễn. Mà hồi mà mẹ mất thì mình rất là muốn bỏ nhà đi giang hồ, nhưng mà không biết đi đâu. Rồi sợ khổ, rồi đọc tiểu thuyết, rồi thấy là ra ngoài bị dụ, rồi bị đánh đập này nọ, không dám đi. Thì xong cái bỗng nhiên có ở Kiên Giang có một cái đại gia đó, họ lập ra một cái đoàn hát, và một đại gia nữa cất một cái nhà hát mới thì gọi là đoàn Kiên Giang. Thì đoàn đó là do Ba Điêu Quyền á, soạn giả Điêu Quyền lúc bây giờ rất là có uy tín trong cái làng nghệ thuật của mình. Cái cô Đào Chính á, còn 15 ngày nữa đoàn hát khai trương, cái thì cô Đào Chính cổ có một đoàn khác bắt cổ nhiều tiền hơn. Hồi xưa là gọi là bắt đào bắt kép á. Dạ. Rồi cái cổ đi xong cái Ba Điêu Quyền mới lợi nhà, mới nghe mấy chú mấy bác nói đó, mới lợi nhà xin ba. Thì ba không cho đi, tại vì ông nội nói là ba dạy con không có tốt, cho nên là mới sinh ra cái xướng ca vô loại. Tức là ở nhà lúc xưa là thậm chí bây giờ cũng có nhiều gia đình cấm cho con đi theo nghề đâu. Cái mình mới nói với ba là ba ơi, ba cho con đi, ba không cho con cũng trốn đi à. Tại vì á, con không có chịu ở nhà, mà ba cho con đi á, con làm đàng hoàng á thì con về. Còn nếu mà con hư hỏng và bê bối á, thì con tự con chết luôn, với nhà khỏi bằng tiếng. Mà lúc chị nói gì ba chị lúc đó là cái chị nói câu đó, lúc đó chị mấy tuổi? Dạ sắp sửa 16. Dạ. Nhưng mà lúc đó thì là chưa có cái ID, bây giờ mình gọi ID đó, căn cước đó. Chưa có chứng minh. Cho nên là phải khai cái tên đó cao hơn chút xíu nữa, 2 tuổi là 18 thì mới được đi. Thì làm giấy tờ đó, rồi ba ký một cái giấy để cho Ba Điêu Quyền đưa xuống. Thì xuống dưới là tập tuồng 15 ngày. Nhưng mà Bạch Tuyết nhớ lại là không biết sao mình gặp rồi làm quen với mấy anh chị mà người ta múa rồi vũ nữ gọi là trong đoàn á. Đánh kiếm này nọ đó, mấy vệ sĩ á. Mình nói tại vì mấy người này là người ta múa là ta được trả lương, như vậy là phải múa hay lắm. Rồi mấy người đánh kiếm này được trả lương thì nghĩa là mấy người này phải đánh võ hay lắm. Cho nên là tập tuồng xong rồi đó thì ở lại để học đánh kiếm, học múa. Mà lúc đó thì mấy chị đánh kiếm, mấy chị mà múa với mấy ông đánh kiếm á, lớn hơn mình nhiều lắm mà, mấy tuổi. Mà người ta thấy trời Đào Chánh mà sao lợi nói chuyện thân thiết người ta dễ thương lắm, cho nên người ta hết lòng dạy. Thì thật ra là chỉ có 15 ngày thôi. Nhưng mà quý vị khán giả có hình dung không, bây giờ mà nếu mà Tuyết lên sân khấu mà giơ tay mà đẹp này kia, thậm chí với kiếm này nọ là công tình của các chị múa lúc bấy giờ và của các anh và nghệ sĩ lúc bấy giờ, buổi đầu đời khi mà Tuyết bước vào làm diễn viên. Cho nên nếu mà quý vị ai còn sống nó xin hãy nghe lời của bà Tuyết mà nói một lời biết ơn cho tới bây giờ. Thì bây giờ là bác Tiêu Sái đó, ông mới bẻ tay bẻ chân, ông là đạo diễn. Cái tập rất đàng hoàng tử tế rồi. Ngày đó là tối đó là khai trương, buổi sáng đi, rồi đi qua thấy cái lọc hát để cái hình mà chút quá lớn. Trời ơi không thể nói được trong bụng mình nên thế nào. Chị đi, chị tới, chị lui, chị qua, chị lại. Đi qua túp bên đường bên kia, nhìn sang ý mình. Mà nước mắt chảy ròng ròng đó, quý vị. Và cái hồi hộp quá không biết tới lên là sao, em biết lên sân khấu kiểu nào. Thì tối đó ở trong đoàn mới chọn một chị Cẩm Hồng là cái người mà đóng đàn độc. Mà chị là người ở ngoài đời mình thấy rất bình thường, nhưng mà khi hóa trang make up lên nó đẹp vô cùng. Thì ở trong sân khấu nó có một cái truyền thống là chọn những người như vậy đó để làm mặt cho cái cô Đào đầu tiên mà cổ lên sân khấu ngày đó.
thì bà Tuyết được vậy. Cái xong xuôi hết. Mà nói thiệt với quý vị đó, nói thiệt được không? Dạ được. Dạ, quý khán giả đang muốn nghe nói thiệt. Tại vì hồi đó tới vì mình lúc 16 tuổi tụi mình chưa có gì hết trơn á. Mà hồi đó không có cái số trang mà có mút như bây giờ. Cho nên bà bầu á mới đi mua cái số trang, xong cái mua 2 cái khăn đụng vô. Tại vì đóng cô lấy đòi người tráng sĩ lên đường đi cứu nước mà. Dạ, mà mới 16 à, nó chưa. Dạ, mới có 16 thôi, chưa từng biết yêu ai nữa. Điện nước nó chưa có, nó chưa nên phải nạp thêm. Dạ đúng rồi. Cái tối giờ hát, cái đứng ở cánh gà, bác Tiểu Sáng nói tới con mà nó ra đi. Trời ơi, không dám ra. Dạ. Không dám ra, run như vậy nè. Cái bác đẩy ra cái, xỉn nỉ cái gì. Cái đứng lên, hát luôn hết đàng hoàng tử tế cho tới chót. Cái vậy vụ tay quá trời quá đất. Dạ. Cái tối giảng hát được lãnh lương. Quý vị ơi, một đứa con nít 16 tuổi mà được một đống tiền á, làm đào chánh mà cầm tiền hoài không biết đi tới đi lui. Hỏi mấy chú hậu đài, chú lương chú mỗi đêm nhiêu gì chú? Hỏi cô cái anh vệ sĩ, lương anh nhiêu đêm? Trời ơi, cô Điền ơi, nó cách biệt mấy chục cây số. Dạ. Mình nói trời, sao mình vô mấy vô hát mà sao mình được nhiều tiền quý vị? Tối mai người ta còn cho mình hát nữa không? Mà từ đó đó thì bà Tuyết mới nghĩ rằng mình phải chia sẻ cho đàng hoàng. Không có ai dạy mình hết á, nhưng mà mình nghĩ cuộc sống mà nó cách biệt nhiều quá thì nó không phải đúng như vậy. Ngày đó mình cũng không biết đạo như thế nào, cũng không biết phải quấy là gì, nhưng mà chị thấy rằng người ta cũng như mình, người ta cũng có cha mẹ, anh em, bà con, mà ít quá như vậy thì về làm sao nuôi được ông bà cha mẹ. Yeah. Cái mình mới nói với bầu Ngánh á, hồi đó gọi là hát từng bến á, tại vì đoàn có khi là đi bằng ghe nữa. Yeah. Cái xong mỗi một bến như vậy đó là nhiều nhất á, là 5 ngày, ít nhất á, là 3 ngày. Xong mình mới nói với bà bầu á, nếu hát 3 ngày á, thì con lãnh lương 2 ngày thôi, còn 1 ngày thì chia đều hết cho mấy người công nhân hậu đài. Thì từ đó cho tới ngày lớn á, thậm chí cho đến bây giờ mà tôi đi hát á, mà có một cái chương trình mà có hậu đài thì mà tôi cũng chia như vậy đó. Và sau này khi mình lớn thì ông bà mới biết, rồi học Phật này nọ rồi mới biết rằng làm cái đó là phải đạo. Tại vì mình biết nghĩ tới những người xung quanh. Chưa kể là Mã Bảy Phùng Hái dạy á, con biết không, cái nghề này là một cái nghề tập thể. Trước khi con ra đây đó, người ta make up cho con, rồi mấy người công nhân đó người ta sắp từng cái ghế, sắp từng bóng đèn gọi cho con, rồi những người đàn. Đây là một cái nghề mà nó rất là nhiều con người tổng hợp lại với nhau. Cho nên mỗi một lần á, mà con khán giả vỗ tay con á, thì con phải nhớ rằng bao nhiêu người ta cúi xuống để cho con bước lên lưng của người ta, thưa quý vị. Cho nên con không được chậm. Yeah. Tức là con phải biết nghĩ bao nhiêu người đó là một. Thứ hai, cái nghệ thuật cải lương á, thì là 100 năm nghệ thuật cải lương á, thì con nên nhớ rằng cải lương ra đời để chống ngoại xâm, để bảo vệ giữ gìn văn hóa của dân tộc, chứ ở đây không phải là một cái loại hình xuất hiện để giải trí đơn thuần. Tại vì trước năm 45 đó, thì những người làm cách mạng và độc lập đất nước đó là người ta chết, người ta bị tù đày, không có người nào mà không bị. Cho tới cái khi mà cải lương ra đời đó, để làm sao cho cái chèo á ý a chậm quá, thay thế được. Rồi tuồng á thì là quân sử thần tử thần bất tử bất trung, phụ sử tử bất vong bất hiếu. Tức là tiếng Hán Việt nhiều quá. Những người trẻ lúc bây giờ họ không hiểu và họ chán, và họ thích nghe Le Marseillaise của Pháp, và họ thích vô nhà hát Tây hơn là ở một cái chiếu chèo ở sân đình. Và cải lương của con đó là ông bà mình thay thế vô cái đó để làm sao cho được một cái hình thức giống như là operette của Tây, tức là một chút ca rồi một chút hát rồi một chút nói. Kịch diễn. Cho nên cái cải lương nó gồm á, thi là thơ đó,
ca, vũ, nhạc, kịch gồm lại thì mới là cải lương. Nó là một cái nghệ thuật tổng hợp. Thành thử nếu con muốn trở thành nghệ sĩ cải lương thì má đòi hỏi con hai việc. Một là con phải học cho thật thuần thành thi ca vũ nhạc kịch, để người ta biểu con làm xiết con cũng làm được nữa. Bởi vì con sẽ đóng rất nhiều nhân vật từ trung thần cho đến định thần cho tới đủ thứ hết á. Và rồi á là, nhưng quan trọng hơn hết cái hồn của cải lương đó chính là dân tộc. Cho nên con muốn hát cải lương hay, con muốn bà con thương con. Lòng con đối với dân tộc như thế nào, đối với đất nước như thế nào, đối với những bà con nghèo bất hạnh họ sống ra làm sao. Nếu con không biết thương xót họ, nếu con không biết nâng đỡ họ, thì con có hát hay ngàn lần đi nữa khán giả cũng không cần con. Dạ, kính thưa quý vị khán giả, thì Colorman thì có một cái mình nghĩ là một cái duyên, một cái nhân duyên rất là lớn, được gặp gỡ chị Bạch Tuyết trong cái đường đến danh ca vọng cổ đầu tiên. Và thật sự nếu mà không có chị Bạch Tuyết, chắc lúc đó mình cũng không dám làm một cái chương trình nó lớn như vậy. Trước đường đến danh ca vọng cổ thì đã có rất nhiều chương trình lớn để tôn vinh cái nghệ thuật cải lương cũng như vọng cổ. Nhưng mà chính chị Bạch Tuyết là đã cho mình rất nhiều cảm hứng. Mặc dù mình là ngoại đạo, mình không có biết gì về cải lương thì ca cổ, chỉ biết là thích. Giống như các bạn trẻ hồi nãy nó hỏi tại sao bạn đến đây, năm nay bạn mới có 20, 23, 24 tuổi mà rất nhiều bạn trẻ hôm nay cũng đến đây. Mình nghĩ đây là những cái chương trình để mà nó rất là phù hợp với lại những người lớn tuổi, hoặc thậm chí là phải từ U30, U40 trở lên thì mới thích. Nhưng không ngờ đây là rất nhiều khán giả rất trẻ. Thì cái nhân duyên đó là một cái nhân duyên lớn mà mình tiếp thu được rất nhiều cái năng lượng tích cực từ chị Bạch Tuyết. Thì hôm nay nghe chị nói thêm một chút xíu, kể những cái chuyện đó, mặc dù nó ngắn gọn đơn giản thôi, vì trong cái khuôn khổ chương trình mà không có thể nào kể hết một cái câu chuyện cuộc đời của chị được. Mà chị có nhiều điều lắm, thật sự luôn, có rất nhiều thông tin mà mình muốn hỏi chị ngay trên sân khấu này để chia sẻ với quý khán giả, nhưng mà thật sự cũng thông cảm dùm là vì cái thời lượng. Xin phép trình bày với lại Vũ Điền với khán giả là về cái văn học của nghệ thuật cải lương. Cái chức văn học đó có thể nói rằng những tác giả mà viết cho cải lương hầu như là 100 năm nay đó là những nhà bác học, những giáo sư, những thầy giáo. Thí dụ như là ở trong cái vở mà Dương Nga chẳng hạn, thì nó có một cái đoạn là lúc đó là bà Dương Nga bà đã buồn lắm, là vì ở ngoài thì giặc Tống, bên trong thì ông Đinh Tiên Hoàng vừa mất, tức là bà lên làm thái hậu lúc bà chỉ mới có 22 tuổi. Và những người mà gọi là cựu chiến binh đó, ở trong triều đình đó, không ai tin tưởng bà. Và người ta cứ chăm chút là mỉa mai bà cái chuyện mà bà giao 10 đạo quân cho Thập Đạo Lê Hoàng, mà cho rằng bà vì tình cảm riêng thì bà cảm thấy là mình không còn có thể nói chuyện với con người được nữa, cho nên bà mới nói chuyện với Gươm Giáo để thay thế cho cái tấm lòng của mình. Ơi giáo, ơi gươm, ơi trường thương, ơi đoạn kiếm, có phải các người đã theo tiên quân ta bao đời, sao hôm nay lại trầm mình trong giá gỗ, cam chịu phận hẩm hiu? Xin lỗi, chỗ này có nhạc sĩ Thanh Hải đó. Hải bên trong đờn giùm chị được không? Dạ chưa tới cái đoạn đó đúng không? Chưa tới dạ chưa chị chút xíu nữa. Dạ. Tức là như vậy là nhắc dùm cho chị. Dạ rồi. Cứ Hải đang có Hải mà dạ, như vậy nó sẽ Xin lỗi khán giả. Dạ, lý do là hôm nay đó là các bạn có một cái hạnh phúc là các bạn tham dự cái buổi diễn đầu tiên, nhưng mà cũng các bạn có một cái sự thiếu hạnh phúc, tức là các bạn đang xem hậu trường trước khi phát sóng.
Cho nên nếu có cái gì sơ xuất thì Điền với lại bà Tuyết là dạ đúng rồi, dạ có đúng, dạ có đúng, dạ không sao chị cứ dạ chị cứ ngồi tí. Dạ chị vừa nói cái Dương Nguyên Nga thì chị đứng dậy cái hãy rau nha cô nha. dạ là mình ở đây em còn một hai ý để hỏi chị á. Từng cái một. Dạ đúng rồi. Không cưng. Diễn cái này là nhạc nền không á, em nhớ. Dạ. Đúng Hải ơi, có người kêu. Dạ em còn hai ý nữa để hỏi chị. Nên là chị dùng xong bài này cái cưng hỏi nha. dạ còn một ý là cải lương chi bảo nè. Okay. Với lại một ý nữa là lúc đó ý thứ ba mới là tới một số vai diễn, trong đó có vai diễn Thúy Kiều, Kim Vân Kiều, rồi mới tới cái giới thiệu anh Thanh Hải. Dạ. Okay. Dạ không sao chị, thoải mái mà, ngồi mình nói chuyện như tự nhiên thôi. Dạ. Anh Hải vẫn ngồi đó, anh chị em mình nói chuyện vậy. Dạ tiếp chưa được cho em, tại vì cô Bạch Tuyết nói chuyện hay quá, anh không có nhảy vô anh cắt được. Dạ cho chú Hải test cái âm thanh xong rồi. Dạ không, nãy mấy đứa nó cứ nói anh ơi sao câu này là anh hỏi tiếp, nhưng mà em thấy chị nói chuyện đảo quá em ngồi em nghe luôn. Dạ không gì chị. Trời ơi, có nhiều thông tin trước giờ đâu biết, ai biết đâu, nên phải nghe. Cứ chị cứ nói thoải mái rồi lúc nào em thấy thôi. Dạ không sao, em cắt đảo được. Dạ chú Hải xong thì chú Hải vô cánh giúp con nha. Chú Hải vô cánh, khi nào anh Điền mời chú Hải ra thì chú Hải ra chào cái chú Hải mới về cái chỗ đàn. Có vậy hả? Dạ. Không. Dạ. Anh tưởng là làm luôn cái như hồi nãy là chị cứ tiếp luôn chứ chưa tới phần giới thiệu anh tưởng là như thế. Dạ chưa anh chưa. Chưa. Dạ mình cứ theo đúng. Rồi. Dạ tại vì nó liên quan tới đường dây tiết mục á cô Tuyết ơi, cho nên là dạ thông cảm giúp con mà. Dạ không sao. Không đâu có gì đâu có gì. Dạ. Cái biên tập mà. Dạ làm sao mà. Tụi em cứ giữ cô ơi, giữ chú đó lại. Rồi không sao đâu. Dạ rồi chú Thanh Hải núp luôn chú ơi, chú bị núp luôn. Ra chào, đứng ở đây chào hay là đứng ở đây? Chú đứng đây chú chào hay là chú bước qua gần cái ghế của anh Điền chú chào là được. Đây phải không? Dạ rồi. Đây phải không? Dạ. Giống như chú ra chú chào khán giả cái vô đúng không? Dạ đúng rồi. Phải brief chú trước chứ chú không biết, anh cũng biết anh đứng đâu. Dạ rồi mình qua câu thứ hai nha chị. Dạ rồi máy xong. Dạ thưa chị, thì chị vừa chia sẻ là cái khởi đầu của chị với bộ nghệ thuật cải lương, và mới có 16 tuổi thôi mà chị đã là đào chảnh rồi. Thì em nghĩ đây là có thể nói là chắc cái thời điểm đó là một hiện tượng đó. Tại vì trước mà Tuyết thì đa số là vô gánh hát rồi làm vũ nữ, rồi đào phụ, đào nhì, rồi mới lên đào chính. Chứ còn cái trường hợp này thì cũng ít thấy. Vừa vô là có cơ hội làm đào chính liền á, thì trong sân khấu cải lương trong năm cũng ít thấy. Dạ thì có thể thấy là nói tóm lại là chị có rất nhiều danh hiệu nè. Cái thứ hai là có rất nhiều cột mốc trong cái sự nghiệp của chị. Hơn 60 năm. Nhưng mà em nghĩ rằng một trong những cái cột mốc đó là khi mà chị được phong là cải lương chi bảo đó, thì nó cũng đến với chị từ rất sớm. Em không biết là cái cảm giác của chị lúc đó là như thế nào. Tức là lúc đó là hồi đi hát đó là cuối năm 60. Tới năm 63 đó là ở đoàn thống nhất đó, của Cộng hòa Úc Trợ Ôm á. Thì lúc đó là hát cái tuồng Tàn Một Kiếp Hoa của tác giả Tân Nguyên. Và được huy chương vàng giải Thanh Tâm. Cái giải Thanh Tâm lúc bấy giờ đó là nếu mà cái nghệ sĩ trẻ nào mà đoạt được á thì sẽ được bầu gánh lên lương gấp 10 lần trước đó. Ví dụ trước đó mà mình 1 triệu đồng một đêm, thì sau khi lãnh cái giải đó rồi thì mình sẽ được bầu ký một cái hợp đồng hơn nữa, và khoảng chừng 10 triệu đồng một đêm.
tức là nó giá trị như vậy. Là tại vì cái giải đó mình không thấy có giám khảo để mình lo. Ví dụ suốt một năm đó là hát bao nhiêu tuồng, rồi khán giả như thế nào, rồi bầu gánh phản ứng ra làm sao, rồi có nhiều khán giả tới gọi mình nói là cái tuồng này có Út Trợ Ôn không, tuồng này có cô Út Giang không, tuồng này có Thanh Nga không, không có tôi không coi. Thì là cái giải thưởng đó là một cái giải thưởng đưa một cái người bình thường, nghệ sĩ bình thường lên một cái nghệ sĩ trẻ có tên tuổi. Thì năm 63 và cho tới sau đó thì về Dạ Lý Hương thì được hát chung với cậu Mười Út, được hát chung với nghệ sĩ Hùng Cường, mà sau đó báo chí gọi là cặp sóng thần đó. Thì đó là lúc đó hát được cái tuồng Tuyệt Tình Ca, Người Đối Diện Lương Tâm và Tầng Nương Thất của tác giả Hà Trì Hoa Phượng, và Tuyết được đo đi đóng dài. Tức là bầu gánh nhờ một người soạn giả giỏi xem cái dáng của Vũ Điền như thế nào thì mới viết một cái vai riêng cho Vũ Điền. Mà cho dù người khác có ca hay hơn hay là đẹp hơn thì diễn cũng không được, tức là diễn cũng không xuất sắc như vậy được. Tức là ở trong người mình đã có cái gì đó thì cái người tác giả họ hiểu điều đó. Ví dụ như cái giọng ca bạn dài thì chỗ đoạn đó tác giả sẽ cho bạn ca thật là hơi dài, còn nếu mà cái hơi bạn ngắn thì ở đó tác giả sẽ cho bạn diễn vừa ca, thành thử vô một đôi vùng cổ không cần phải hơi dài mà khán giả vẫn thấy hay, tại vì nó hợp lý. Thì mà Tuyết được mấy cái vai đó ở Thống Nhất với ở Đoàn Dạ Lý Hương, và từ cái vai mà Tần Nương Thất, tức là ngôi nhà của cô Tần đó, thì được cái giải diễn viên xuất sắc của giải Thanh Tâm. Thì nếu mà cái thời đó mà như vậy nghĩa là bạn ăn trên hồi trước rồi, tức là bạn đưa vô trong cái gọi là best seller đó. Nếu mà là cuốn sách thì thật ra là lúc đó còn trẻ mà, cho nên là không biết làm cái gì với tiền, cũng không biết làm cái gì với sự nghiệp gì hết. Chỉ biết là mỗi lần lên sân khấu mà khán giả vỗ tay thì càng nhớ mẹ nhiều hơn. Tức là sao mẹ không còn sống là để cho mình khoe với mẹ những cái điều này. Cho nên là chỉ còn một mình ba, mà nhiều ba sống với bác sao, nhưng mà mình nghĩ ba với mẹ đó sinh mình ra tức là ông trời. Hai vị đó có chuyện gì mình cũng không được phán xét, tại nhờ có hai người mà. Cho nên bây giờ không có mẹ thì mình lãnh một cái dao kèo lớn như vậy, thì về cất nhà cho ba. Cái lần đó là sau đó là cất lãnh được một cái dao kèo mà cất được cái nhà 3 tầng với mua được một chiếc xe mới. Dạ, mới 16 tuổi chị Bạch Tuyết là đầu chánh, 18 tuổi là nhận cái danh hiệu cải lương chi bảo. Thì phải nói là nếu mà với những nghệ sĩ trẻ thì mình nghĩ rằng đây là một cái, phải nói là một cái may mắn, mà một cái gì đó mà không phải nói là phước đức lớn lắm. Nhưng mà chắc là ít ai biết được, mặc dù là mọi thứ đến với chị rất là thuận lợi trong những cái năm tháng đầu tiên ở cái tuổi rất là còn trẻ. Nhưng mà thật ra là chị Bạch Tuyết cũng có những cái cột mốc trong cái cuộc đời cũng như trong sự nghiệp. Chắc em nghĩ cái này chắc là khán giả muốn nghe nhiều nè. Chị mới vừa nói lại về cái câu chuyện của mẹ chị á. Thì, nhưng mà nó như thế này nè Vũ Điền à. Tức là mình đọc trên thế giới những cái người mà họ có một cái danh gì đó hoặc là có gì xuất sắc đó, thì bao giờ trong quá khứ họ cũng chịu một cái nạn lớn lắm. Ví dụ như là Maxim Gorky tự tử vào năm 19 tuổi. Ví dụ như thế là Hemingway, tác giả Người Ông Nhà Biển Cả, thì ông bắn vào đầu ông tự tử. Rồi thí dụ như là Charlie Chaplin thì phải rời Pháp sang Mỹ mới nổi tiếng. Picasso thì phải rời Tây Ban Nha sang Mỹ thì mới trở thành nổi tiếng. Tức là những cuộc đời của những người này mà mình đọc lại đó, mình thấy đau thương lắm. Có lẽ là mình nghĩ có lẽ ông trời không thương, tại vì ra đời về gặp một chuyện quá kinh khủng, cho nên là được bù lại. Và từ đó đó, cái người mà được bù lại đó thì cảm thấy rằng cảm ơn trời đất. Nhưng mà chắc có lẽ quý vị còn biết nhiều hơn là Tuyết, Vũ Điền biết hơn là vì sao? Khi chúng ta có tất cả mà chúng ta mất mẹ hay là chúng ta mất cha ngay từ khi chúng ta còn nhỏ, thì đó là một cái sự bất hạnh không thể bù đắp. Là bởi vì nếu bạn bị tật nguyền ở một cái chân, một cái tay thì người khác sẽ giúp đỡ bạn. Nhưng mà sự mất mát này đó nó giống như là mình bị mất chân mất tay, nhưng mà bị mất phân nửa cái đầu. Cho nên mình bị tật nguyền cái tâm hồn của mình.
Mà cái đó thì thiệt ra mà Tuyết cảm ơn nghệ thuật cải lương, là bởi vì đó mình hát những cái vở tuồng khóc đó, mình không cần phải ráng khóc. Tức là cứ tới những cái cảnh đó là nước mắt mình cứ ròng ròng và mình thậm chí không thể ngừng, phải học cách để ngừng lại đó thưa quý vị. Chứ còn nếu không á, cái sự nhớ mẹ này nó mắc cười lắm. Đang khi bình thường trời nắng như vậy đó, khi có một người đưa cho bạn một cái món gì rất là ngon, thì vừa mới lên tính ăn thì bạn nhớ mẹ, cái thì nó nghẹn ở cái cần cổ. Và đó là những cái nỗi đau mà chỉ có nghệ thuật cải lương lấp lại được dùm cho Bạch Tuyết. Cho nên xin phép Vũ Điền xin phép mọi người cho phép Tuyết được nói lời biết ơn với tất cả những cái điều mà Bạch Tuyết được nhận từ nghề nghiệp mình cho tới khán giả đến ngày hôm nay. Em rất là muốn hỏi gì những cái câu mà nói chung là em tìm được thông tin mà em muốn là hỏi mà nó không có nằm trong kịch bản. Tại vì trong kịch bản thì họ sẽ hỏi những cái câu mà em thấy là trong tất cả bây giờ nói với bạn cái chuyện bí mật này, thôi hỏi. Dạ, chị nói đi. Dạ. Tại vì hầu hết á, trong tất cả các chương trình hay tất cả các talk show trước đây với lại nghệ sĩ nhân Bạch Tuyết thì mình nghĩ rằng những cái thông tin đó tất cả các bạn cũng biết rồi. Nhưng mà ở đây á, nếu mà chúng ta để ý chúng ta sẽ thấy là thời gian về sau này á, cho tới nay khoảng mấy năm trở lại đây thì nghệ sĩ nhân Bạch Tuyết mình thấy là ngay cả bản thân là em đã tính dẫn vô một cái câu chuyện, tức là chị truyền cho em những cái năng lượng rất là tích cực. Và trước đó thì em cũng biết là chị cái việc mình mất mẹ nè, rồi những cái vết thương trong quá khứ về đời sống, rồi sự nghiệp, công việc nó cũng có rất nhiều thứ. Thì chị sẽ có khác. Chuyện này nè, bà con khán giả muốn nghe với nghệ sĩ Hùng Cường. Dạ đó. Dạ. Tức là thường đó mình đi hát mà mình có phước đó, thì ba Năm Châu với má Bảy nói là con phải gặp được một người kép mà với con nó giống như là một cái nồi tìm được một cái nắp dung úp lại. Ví dụ như bây giờ cái giọng con nó mỏng, nó nhẹ, nó đầy cảm xúc, thì cái người kép với con nó phải là một cái giọng nó giống như một cái móng tùng, chỉ là một cái dây leo vậy đó, thân tùng. Thì may mắn trong đời mình đó là gặp được nghệ sĩ Hùng Cường. Anh là một người đã nổi tiếng tân nhạc về giọng tenor. Với những cái bài của ảnh mà khán giả không thể nào quên được. Thì đến khi mà ảnh về Dạ Lý Hương gặp mình thì như bạn biết rồi, cái giọng của mình nó nhỏ lắm, nó không có giống như được những danh ca. Tức là mình đi hát khán giả thương, khán giả khen, nhưng mà không có ai kêu là danh ca hết á. Tức là ca nhỏ, nhí, nhũ. Thành thử ra mà đứng kế cận với Hùng Cường, thành thử cây to bóng mát mà. Tôi nhớ những cái bài mà tân nhạc không? Từ xa tôi về phép 24 giờ tìm người thương trong người thương. Chẳng nghe quen từng biển xoài đường nhà, chiều nghiêng nắng đổ và người yêu đứng chờ từ ngoài ngõ bao giờ. Những cái bài đó cho đến bây giờ đi tới đâu khán giả cũng kêu ca, mặc dù không có Hùng Cường. Nhưng mà bạn có biết không, nó có một cái nỗi khổ là vậy nè. Tức là ông là một người ca hay, diễn giỏi, mà ông rất sạch sẽ. Tức là hai đứa hát chung đó, lúc nào cái miệng ông cũng nghe swing gum đó đó. Mình hỏi làm gì nghe hoài vậy? Sắp sửa tới tuồng thì nhả ra. Trời ơi, tao hát chung với mày, cái miệng tao kê sát cái miệng mày, không lẽ để cho cái miệng tao hôi hả? Mà kỹ lưỡng từng chút như vậy đó, mà bà Tuyết cũng chưa thấy một cái người kép nào, hay là tại mình chưa có cơ hội. Chứ còn ổng là người nhỏ thương ổng nha. Người 12 tuổi mê ổng, người 16 tuổi, người 20 tuổi, người 40 tuổi, người 80 tuổi. Tức là mê ổng như điếu đổ. Mà sao mình không mê? Em tính hỏi gì câu đó. Trời ơi, mình mê muốn chết được luôn á. Nhưng mà mình hơi giống cái trường hợp của má Bảy. Nó như là một cái định mệnh vậy đó. Bà Tuyết chứng kiến má Bảy khi mà ba Năm Châu chết ở trong bệnh viện Ran đó, thưa quý vị. Má ơi, mới cho con nói tâm sự của má, cho bà con hiểu. Tức là học với bà mấy mươi năm chưa từng nghe bà nói cái gì vậy đâu. Nhưng mà cái hôm đó ba Năm Châu bị ung thư, ông mất ở trong bệnh viện Ran. Thì bà Tuyết cũng tình cờ đi vô đó.
thì gặp má Bảy cùng hát bài gì này: anh Năm ơi em Năm, anh ơi bây giờ anh chết rồi tôi mới được quyền nói chuyện với anh nha anh Năm. Anh đừng có tưởng tôi lạnh lùng, anh đừng có tưởng tôi không yêu anh. Tôi yêu anh nhiều lắm, nhưng mà cái số tôi nó không may. Khi tôi có chồng thì anh có vợ, khi tôi bỏ chồng thì anh cũng có vợ luôn nữa. Cho nên là một cô đầu hát khán giả khen tôi, mà không lẽ bây giờ tôi đi giật chồng của người ta sao được. Cho nên thôi kệ đi, chẳng là tôi khổ một mình tôi. Nhưng mà bây giờ anh chết thì tôi nói cho anh thông cảm, anh đừng giận tôi nữa nha. Dạ, chuyện bây giờ mới kể. Cho nên Dạ. mình tiếp thương ngóng mặt trời luôn. Dạ. Dạ, hôm nay là chị Bạch Tuyết xác nhận đó. Một số cái dạ hoài nghi. Nhưng mà cái nhà đó ưu điểm Dạ. phải không? Phải có cái hàng rào. Dạ đúng rồi. Chứ không có hàng rào không được. Dạ. Cho nên mình trước nói nhỏ với mấy chú mấy bác hậu đài á, nếu mà để cái tủ làm đồ của ảnh bên tay trái thì để cái tủ làm đồ dưới bên tay mặt. Và nói với quản lý đoàn nếu mà mướn khách sạn cho ổng ở thì khách sạn ở đằng đầu miền Đông, còn khách sạn Tuyết ở miền Tây. Tại vì mình đâu có biết cái người mình lúc nào mình yếu bóng vía. Mình thử ra thôi, mình cứ vậy đi. Tại vì vợ của anh đẹp lắm cái gì, mà chỉ hiền vô cùng, mà một người biết điều không thể nói được. Tức là hát trưa chủ nhật á, cái chị đem cơm vô đo cho chồng rất là một thước, mà đem cơm vô rồi đó con Điền để nhẹ nhẹ vậy nè, cái đi ra luôn chứ không cho ai biết, không muốn cho ai biết mình là vợ của con Cường. Yeah. Mà người đàn bà như vậy thì mình nỡ nào mình làm cái gì sau lưng bóng tối của người ta. Mà má Bảy nói rồi, con á, mà làm cái gì mà trời đất không thương đó là con sẽ bị khán giả tẩy chay. Thật ra đó mình sợ nghèo, sợ không hát được nữa, không biết làm cái nghề gì, cho nên thôi mình ráng làm chuyện nghề này cho đàng hoàng một chút. Dạ, kính thưa quý vị khán giả, thì bây giờ chắc chúng ta sẽ cùng nhau xem lại một cái vài hình ảnh của nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết, của những cái năm đầu sự nghiệp. Quay ghế đúng không? Giờ mới bắt đầu vô nói cái văn học ha. Dạ. Đây để em mình. Dạ. Hai quân giao chỉ gương tuốt sáng ngời, sát khí lan đằng khỏi loan dân vũ. Ôi giá, ôi gương, có tiền thân là những tiếng lao hàng. Mấy ngàn năm người đã cầm tay tìm sự sống được hết đoàn dựng nước. Dẹp núi bát rừng khơi sông ngăn lũ, đã chuyển mình thành giáo lửa thô sơ. Chỉ với bác nước mà cái không ngờ đời thịnh trị 2000 năm lặng lặng. Đời giáo ôi vương, có tiền có tiền Nguyễn Lên Đồng đã có cái giữ chuyện khổ quá thành người giữ nước. Không thể cô ơi, giữ nước. Tức là hồi học đó, Dạ. má Bảy nè, má Hai Kim Cúc nè, dạ, dạy từng bước một. Dạ. Chém núi cái chân vàng, dạ, bát rừng, dạ, khơi sông nhắc lũ. Cho nên mình đã xin lỗi, mình mới làm cho bạn được. Hôm trước đó lúc mình uống cà phê đó, chị là đó là dẫn ra một cái đoạn mà đi với ba miền đó. Dạ, chị có thể làm đoạn nhẹ lại đi chút xíu cho khán giả nghe không? Tại vì có nhiều khán giả cũng chưa coi video đó. Phát Trung Nam. Cái vợ chơi đầu tiên của Việt Nam á, tôi nói Dạ Lê Minh Hạnh á, thì vì đã có một người diễn trong vòng 1 tiếng 15 phút, thì quý vị nghĩ làm sao mà thu hút khán giả.
bởi vì khán giả chỉ cần ngồi như vậy là mình kêu rồi, thì đó 1 tiếng 15 phút đó khán giả phải ngồi dậy cũng được, chứ người ta đang muốn con thì nói em Thanh Hải ơi, Hải làm nhà làm sao á.